chân thành giới thiệu đến quý thính giả quyển sách Bệnh tiểu đường và cách phòng chữa. Biên soạn Phan Quốc Bảo, Hà Kim Sinh, do nhà xuất bản Thanh Hóa ấn hành. In xong và nộp lưu chiểu quý 3 năm 2009. Nếu có điều kiện, kính mong quý thính giả mua sách gốc để ủng hộ tác giả Phan Quốc Bảo và Hà Kim Sinh và nhà xuất bản Thanh Hóa. Quyển sách này gồm 10 chương, được chúng tôi chia thành 13 phần để giới thiệu đến quý thính giả. Sau đây là phần mở đầu của quyển sách Bệnh tiểu đường và cách phòng chữa. Mời các bạn cùng kho sách nói.com.vn theo dõi. Lời nói đầu. Cơ năng sinh lý bình thường, không có khiếm khuyết bệnh tật gì coi là khỏe mạnh. Nhưng ngày nay, khái niệm khỏe mạnh đã được mở rộng thêm. Nội dung tâm lý và xã hội, điều này hầu như đã được mọi người chấp nhận. Muốn làm cho ai cũng khỏe mạnh là một việc rất khó. Vì thế nên Tổ chức Y tế Thế giới mới đề ra khẩu hiệu năm 2000 sức khỏe cho mọi người. Khỏe mạnh không chỉ là một từ hấp dẫn, mà thực sự là một thứ của cải quý nhất. Còn nhớ một người nổi tiếng hoặc một người không hề nổi tiếng đã nói, chỉ có khi nào bạn mất sức khỏe thì bạn mới cảm thấy sức khỏe là đáng quý nhất. Có thể phát biểu câu đó theo cách khác. Khi bạn đang có sức khỏe thì bạn hãy biết giữ gìn, trân trọng nó, chớ để phí hoài mất nó. Bạn tôi cũng từng tâm sự, cái gì cũng nên có, nhưng chớ có bệnh. Bạn biết không, khi đã có bệnh, có nghĩa là bạn đang đánh mất sức khỏe đó. Nhỡ ra bạn vướng phải bệnh tật, hoặc do cuộc sống gặp phải bất trắc gì đó, làm cho sức khỏe của bạn bị giảm sút, thì bạn cần sớm cảm nhận và phát hiện. Cố gắng khám chữa hoặc cải thiện điều kiện sống, để đẩy lùi bệnh tật, phục hồi sức khỏe của bạn. Là một người chuyển ngành từ mặt trận y tế sang lĩnh vực xuất bản, tôi vẫn thường mong mỏi xuất bản được những bộ sách vừa truyền tải được nhiều kiến thức mới, vừa nôm na dễ hiểu, đáp ứng được yêu cầu về mặt phòng bệnh, chữa bệnh và bảo vệ sức khỏe cho đông đảo độc giả. Quan điểm của những người anh hùng thường gặp nhau. Câu nói này áp dụng vào đây có vẻ không hợp lắm, vì chúng tôi chẳng ai dám nhận là anh hùng cả. Nhưng quan điểm gặp nhau thì thực sự đã xảy ra. Khi tác giả được sự nhiệt tình giúp đỡ của các vị lãnh đạo nhà xuất bản, các bạn cũ bạn mới của tôi như ông Lưu Chiếu Trực, trưởng ban biên tập tạp chí Cây Cao Bóng Cả, ông Mã Văn Phi, nhà văn nổi tiếng về phổ biến y học, không những hết lòng giúp đỡ mà còn trực tiếp nhúng tay vào làm, góp phần to lớn vào việc xuất bản bộ sách này. Mấy chục năm gần đây, số người mắc các bệnh tim, mạch máu não, bệnh tiểu đường và một số bệnh không truyền nhiễm ngày càng cao, gồm dạng mãn tính và cấp tính. Việc chữa trị các bệnh này trong y học đang được đặt ra hết sức bức xúc. Trước hết, mọi người phải xuất phát từ ý thức bảo vệ sức khỏe cho chính mình, phải học được cách tự phát hiện, tự giữ gìn, tự xử lý. Vì vậy, ngày nay có người chia y học ra 4 cung bậc. Một là y học lâm sàng, 2 là y học dự phòng, 3 là y học sức khỏe, 4 là y học tự bảo vệ sức khỏe. Mục đích biên soạn cuốn sách này của tôi chính là thông qua các cách trình bày dễ hiểu để kết hợp một cách hài hòa 4 mặt này, cống hiến cho độc giả một vài gợi ý mang giá trị thực tiễn. Một điều cần nhấn mạnh là tác giả của cuốn sách này là những người đang tham gia công tác thực tế ở một số nơi như Giang Tô, Phúc Kiến, Hồ Bắc, Quảng Tây, Hà Nam, v.v. Trong số họ nhiều người trực tiếp công tác ở tuyến 1 lâm sàng, là những bác sĩ dày dạn kinh nghiệm về mặt phòng bệnh chữa bệnh. Có người làm công tác phổ biến khoa học, là những nhà khoa học tương đối nổi tiếng. Được sự cộng tác tích cực của họ làm cho cuốn sách này càng phù hợp với yêu cầu độc giả hơn. Hy vọng cuốn sách sẽ trở thành người bạn có tác dụng hỗ trợ các bạn về mặt bảo vệ sức khỏe. Nhằm làm cho nội dung cuốn sách sinh động hấp dẫn hơn, để khi độc giả đọc cuốn sách này tâm hồn càng thêm thư thái, chúng tôi đã mời nữ họa sĩ vẽ tranh châm biếm Vương Tệ Hiệp vẽ một số bức minh họa và thiết kế bìa sách. Ngoài ra, chúng tôi cũng được sự quan tâm hỗ trợ của nhiều vị phụ trách các tờ tạp chí phổ biến khoa học kỹ thuật như tờ Khoa học Đời sống Thượng Hải, Sinh hoạt khoa học Đại Quang Nam Ninh Quảng Tây, tờ Khoa học Đời sống Thiên Tân, Tri thức và cuộc sống Sơn Đông, Vườn khoa học Bắc Kinh, Cửa sổ kiến thức Giang Tây, Chúc bạn sức khỏe Giang Tô, Khoa học Đại chúng Quý Châu, Khoa học 24 giờ Triết Giang, Phổ biến khoa học Tân Cương. Giáo sư Tạ Phúc An, chủ nhiệm khoa nội tiết Viện Quân khu Phúc Châu Nam Kinh, đã xem lại một phần bản thảo, đồng thời góp nhiều ý kiến quý báu. Nhưng đây, xin cho phép tôi bày tỏ lòng cảm tạ đối với tất cả những người đã hết lòng giúp đỡ. Khi cuốn sách ra mắt độc giả, chúng tôi rất hồi hộp, rất mong nhãn hiệu hàng hóa được nhiều ý kiến phản ánh, đóng góp phê bình, chỉ giáo của đông đảo độc giả để không ngừng chỉnh lý, cải tiến hoàn thiện cho những lần xuất bản tiếp sau. Các vị chủ biên cuốn sách là Lưu Chiếu Trực và Mã Văn Phi công tác đều rất bận rộn, nên đã ủy thác cho tôi viết lời nói đầu cho cuốn sách này. Tuy hiểu biết nông cạn,
nhưng tôi đã cố gắng hết sức mình nhằm bày tỏ tấm lòng của chúng. Đã giới thiệu đến các bạn phần mục lục. Chương 1. Kiến thức chung về bệnh tiểu đường. 1. Bệnh tiểu đường là gì? 2. Bệnh tiểu đường phát sinh như thế nào? 3. Các triệu chứng chủ yếu của bệnh tiểu đường. 4. Vì sao bệnh tiểu đường lại xuất hiện triệu chứng 3 nhiều 1 giảm? 5. Bệnh tiểu đường có những triệu chứng không điển hình nào? 6. Thế nào gọi là bệnh tiểu đường nguyên phát? 7. Thế nào gọi là bệnh tiểu đường kế phát? 8. Làm thế nào để phát hiện bệnh tiểu đường thật sớm? 9. Bệnh tiểu đường còn có những biểu hiện nào khác? 10. Vì sao có người vừa phát hiện ra bệnh tiểu đường lại liền xuất hiện các bệnh khác kèm theo? 11. Vì sao người béo phì hay mắc bệnh tiểu đường? 12. Làm thế nào để nhận biết mức độ bệnh tiểu đường nặng hay nhẹ? 13. Cách phán đoán bệnh tiểu đường đã được kiểm soát đến mức độ nào? 14. Bệnh tiểu đường có di truyền không? 15. Có thể chữa trị bệnh tiểu đường tận gốc không? 16. Bệnh tiểu đường nguy hiểm ở chỗ nào? 17. Nguyên nhân tử vong của bệnh tiểu đường là gì? 18. Quan sát diễn biến của bệnh tiểu đường như thế nào? 19. Bệnh nhân tiểu đường có thể kết hôn không? 20. Phụ nữ đã có chồng nếu mắc bệnh tiểu đường thì có nên chữa đẻ không? 21. Con của phụ nữ bị bệnh tiểu đường có mắc bệnh tiểu đường không? 22. Bệnh nhân tiểu đường nữ sau khi chữa đẻ cần chú ý điều gì? 23. Vì sao tâm trạng không tốt ảnh hưởng xấu tới phục hồi sức khỏe khi mắc bệnh tiểu đường? 24. Tình trạng phát hiện bệnh tiểu đường ra sao? 25. Vì sao tỷ lệ mắc bệnh tiểu đường ở thành phố cao hơn ở nông thôn? 26. Vì sao tỷ lệ mắc bệnh tiểu đường bây giờ cao hơn trước đây? Chương 2. Nguyên nhân gây bệnh, sinh lý bệnh lý và chẩn đoán bệnh tiểu đường. 27. Những nguyên nhân chủ yếu nào gây ra bệnh tiểu đường? 28. Nhân tố nào gây ra bệnh tiểu đường? 29. Tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh tiểu đường là gì? 30. Tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh tiểu đường của Tổ chức Y tế Thế giới là gì? 31. Phân loại bệnh tiểu đường như thế nào? 32. Chẩn đoán bệnh tiểu đường gồm những nội dung chủ yếu nào? 33. Khi chẩn đoán bệnh tiểu đường cần thực hiện những thí nghiệm kiểm tra nào? 34. Nguyên lý phát bệnh của bệnh tiểu đường loại 1 và loại 2 là gì? 35. Mỡ là gì? Khi mắc tiểu đường thì ảnh hưởng như thế nào đến chuyển hóa mỡ? 36. Protein là gì? Khi mắc tiểu đường thì ảnh hưởng như thế nào đến chuyển hóa protein? 37. Carbon hydrate là gì? Khi mắc tiểu đường thì ảnh hưởng như thế nào đến chuyển hóa carbon hydrate? 38. Vì sao bệnh nhân tiểu đường hấp thụ nhiều mỡ sẽ xảy ra hiện tượng ketonia? 39. Đường trong máu là gì? Vì sao sinh ra đường trong máu? Nồng độ đường trong máu được duy trì như thế nào? 40. Glucogen gan là gì? Glucogen gan được sinh ra như thế nào? 41. Đường trong cơ thể được tạo ra bằng cách nào? Nó tác dụng gì đối với hàm lượng đường trong máu? 42. Thế nào gọi là tác dụng dung dị hóa của glucogen? Nó bị ảnh hưởng bởi các hormone nào? 43. Người bị tiểu đường 2-3 ngày không ăn cơm, vì sao bụng đói mà đường trong máu vẫn cao? Chương 3. Kiểm nghiệm lâm sàng đối với bệnh tiểu đường. 44. Đường trong máu được duy trì ổn định bằng cách nào? 45. Khi hóa nghiệm đường trong máu cần chú ý những vấn đề gì? 46. Kiểm nghiệm đường trong máu có ý nghĩa gì? Cách dựa vào đường trong máu để phân tích bệnh tình ra sao? 47. Chỉ số bình thường hàm lượng đường huyết là bao nhiêu? Nó có ý nghĩa gì về mặt lâm sàng? 48. Hàm lượng đường trong máu cao thì nguy hại đến người bị bệnh tiểu đường ra sao? 49. Vì sao khi người bị bệnh tiểu đường ăn sáng lại khó khống chế đường trong máu? 50. Thế nào gọi là đái đường? Thế nào gọi là ngưỡng đường thận? 51. Đái đường dạng thận là gì? Khi chẩn đoán cần chú ý những điểm nào? 52. Nếu mắc bệnh tiểu đường, phải chăng chỉ cần hóa nghiệm đường trong nước tiểu mà không cần hóa nghiệm đường máu? 53. Có phải khi đường trong nước tiểu dương tính, chứng tỏ đã mắc bệnh tiểu đường rồi không? 54.
Vì sao ở người bị bệnh tiểu đường thì đường trong máu tăng cao còn đường trong nước tiểu lại là âm tính? 55. Bệnh nhân tiểu đường thải ra lượng nước tiểu nhiều hay ít có quan hệ gì đến mức độ bệnh tật? 56. Bệnh nhân tự mình hóa nghiệm đường trong nước tiểu như thế nào? 57. Sử dụng giấy thử đường trong nước tiểu như thế nào? 58. Sử dụng giấy thử Kenton Body như thế nào? 59. Sử dụng bột Kenton Body để kiểm nghiệm Kenton Body trong nước tiểu như thế nào? 60. Lưu giữ mẫu nước tiểu định lượng 24 giờ như thế nào? 61. Thế nào gọi là 4 giai đoạn đường niệu? 62. Thế nào gọi là 4 lần đường niệu? Thế nào gọi là số lần đi tiểu trong 4 giai đoạn? 63. Thế nào gọi là thử nghiệm ngưỡng đường gluco? 64. Những bệnh nhân nào thích hợp làm thử nghiệm ngưỡng đường gluco bằng cách uống? 65. Làm thế nào để chuẩn đoán ngưỡng đường gluco không bình thường? Người như vậy đã bị coi là mắc bệnh tiểu đường chưa? 66. Khi tiến hành uống để thử nghiệm ngưỡng đường gluco thì cần chú ý những điều gì? 67. Thử nghiệm giải phóng insulin có ý nghĩa gì trong lâm sàng? 68. Trường hợp nào xảy ra đường trong nước tiểu là dương tính, còn đường trong máu lại bình thường? 69. Thế nào gọi là C-peptide? Vì sao bệnh nhân tiểu đường phải đo C-peptide? Chương 4. Các chứng bệnh cùng phát sinh và biến chứng mãn tính của bệnh tiểu đường. 70. Có những bệnh cấp tính nào cùng phát sinh với tiểu đường và biến chứng mãn tính ra sao? 71. Thế nào gọi là tụt đường huyết? Những nguyên nhân nào gây ra tụt đường huyết? 72. Vì sao khi bị tụt đường huyết thì bệnh nhân có biểu hiện thảng thốt, run tay chân, vã mồ hôi, thậm chí nói nhảm, co giật, hôn mê? 73. Trường hợp nào hay xảy ra hôn mê do tụt đường huyết? 74. Bệnh tim mang tính chất tiểu đường có những triệu chứng gì? 75. Bệnh mỡ trong máu cao cùng xảy ra với bệnh tiểu đường có những đặc điểm gì? 76. Bệnh huyết áp cao phát sinh theo bệnh tiểu đường có những đặc điểm gì? 77. Thế nào gọi là bệnh mạch máu biến chứng từ bệnh tiểu đường? 78. Bệnh mạch máu biến chứng từ bệnh tiểu đường có những đặc điểm gì? 79. Bệnh mạch máu biến chứng từ bệnh tiểu đường có những đặc điểm lâm sàng gì? 80. Thế nào gọi là bệnh nhân mang tính chất tiểu đường? 81. Biểu hiện lâm sàng của bệnh nhân mang tính chất tiểu đường là gì? 82. Làm thế nào để chuẩn đoán sớm bệnh thận mang tính chất tiểu đường? 83. Bệnh thận mang tính chất tiểu đường thời kỳ đầu có thể xoay ngược tình thế không? 84. Dự đoán tiên lượng bệnh thận mang tính tiểu đường sẽ ra sao? 85. Suy kiệt chức năng thận có những biểu hiện gì? 86. Bệnh thận mang tính chất tiểu đường và bệnh huyết áp cao có liên quan gì với nhau? 87. Bệnh thận mang tính chất tiểu đường và vấn đề đông máu có liên quan gì với nhau? 88. Biến chứng thần kinh ngoại vi mang tính chất tiểu đường có những biểu hiện gì? 89. Thế nào là đau dạ dày mang tính chất tiểu đường? 90. Bệnh đường ruột mang tính chất tiểu đường có những biểu hiện gì? 91. Thế nào là bệnh bàng quang thần kinh mang tính chất tiểu đường? 92. Bệnh tiểu đường ảnh hưởng như thế nào đến khả năng sinh dục của đàn ông? 93. Như thế nào gọi là bệnh teo cơ mang tính chất tiểu đường? 94. Bệnh nhân mang tính chất tiểu đường phát sinh như thế nào? Người bệnh như thế nào thì dễ phát sinh bệnh chân mang tính tiểu đường? 95. Thế nào là biến chứng ở tay do tiểu đường? 96. Bệnh mắt cùng phát sinh với tiểu đường gồm những dạng nào? 97. Mối quan hệ giữa biến chứng phổi mạc do tiểu đường với việc khống chế tiểu đường tốt hay xấu như thế nào? 98. Biến chứng ngoài da do tiểu đường gồm những biểu hiện gì? 99. Sau khi sử dụng insulin thường xuất hiện những phản ứng ngoài da ra sao? 100. Uống thuốc hạ hàm lượng đường có thể gây ra các phản ứng ngoài da nào? 101. Vì sao ngưỡng đường gluco của người già lại bị giảm sút? 102. Bệnh tiểu đường ở người già có những đặc điểm gì? 103. Bệnh tiểu đường người già nguy hại ở chỗ nào? 104. Bệnh tiểu đường trẻ con có những đặc điểm gì? 105. Vì sao trẻ con mắc bệnh tiểu đường hay bị sưng gan? 106. Vì sao bệnh nhân tiểu đường hay bị cảm nhiễm? 107. Cảm nhiễm ảnh hưởng ra sao đối với bệnh tiểu đường? 108. Bệnh đau bụng cấp tính giả tạo mang tính tiểu đường được hình thành như thế nào? 109. Bệnh đau bụng cấp tính giả tạo mang tính tiểu đường gồm những triệu chứng nào? 110. Thế nào gọi là ngộ độc axit lactic? 111. Bệnh tiểu đường với chứng xơ gan có liên quan gì đến nhau? 112. Bệnh nhiễm mỡ gan mang tính tiểu đường được hình thành như thế nào? 113. Vì sao hay xảy ra viêm túi mật do tiểu đường? 114. Bệnh xương mang tính tiểu đường là như thế nào? 115. Thế nào là trúng độc axit ketonic mang tính tiểu đường?
còn gọi là ngộ độc toan keton. 116. Ngộ độc axit ketonic mang tính tiểu đường thường do những nguyên nhân gì gây ra? 117. Ngộ độc axit ketonic mang tính tiểu đường thường có những triệu chứng và đặc điểm gì? 118. Làm thế nào phát hiện sớm hội chứng ketone body và ngộ độc axit ketonic? 119. Ngộ độc axit ketonic mang tính tiểu đường sẽ phát triển ra sao? 120. Thế nào là hôn mê tăng áp lực thẩm thấu do bệnh tiểu đường? 121. Những nhân tố gì gây ra hôn mê tăng áp lực thẩm thấu do bệnh tiểu đường? 122. Hôn mê tăng áp lực thẩm thấu do tiểu đường có những đặc điểm lâm sàng nào? 123. Tắc nghẽn cơ tim mang tính tiểu đường tiên lượng ra sao? Chương 5. Phòng chữa các chứng bệnh cùng phát sinh theo tiểu đường. 124. Làm thế nào để phòng chữa bệnh tim mạch mang tính tiểu đường? 125. Vì sao người mắc bệnh tiểu đường hay xảy ra triệu chứng tăng độ đông đặc của máu, cách phòng chữa ra sao? 126. Bệnh tiểu đường kèm theo huyết áp cao thì phòng chữa ra sao? 127. Làm thế nào để phòng chữa biến chứng mạch máu não mang tính tiểu đường? 128. Khi chữa trị biến chứng mạch máu não do tiểu đường nên chú ý những điều gì? 129. Phòng chữa bệnh thận mang tính tiểu đường ra sao? 130. Chữa bệnh thận mang tính tiểu đường bằng cách ăn uống có những đặc điểm gì? 131. Sau khi phát hiện bệnh thận mang tính tiểu đường thì làm thế nào để bảo vệ chức năng thận? 132. Thuốc tạo ảnh có ảnh hưởng xấu tới bệnh thận mang tính tiểu đường không? 133. Sử dụng thuốc lợi tiểu như thế nào cho hợp lý? 134. Phòng chữa bệnh biến chứng dạ dày ruột mang tính tiểu đường như thế nào? 135. Bàng quang thần kinh mang tính tiểu đường phòng chữa như thế nào? 136. Chữa liệt dương mang tính tiểu đường như thế nào? 137. Biến chứng thần kinh mang tính tiểu đường phòng chữa như thế nào? 138. Phòng chữa tận gốc biến chứng chân do tiểu đường như thế nào? 139. Khi người bệnh tiểu đường bị viêm kẽ móng chân, mộng nước chảy sần ở chân thì xử lý như thế nào? 140. Người bệnh tiểu đường đi tất đi giày nên chú ý những gì? 141. Khi có triệu chứng tiểu đường ở chân thì xử lý như thế nào? 142. Chữa trị đối với biến chứng tiểu đường ở tay. 143. Khi xảy ra tăng sinh võng mạc thì làm thế nào để khống chế sự phát triển của biến chứng mạch máu nhỏ? 144. Làm thế nào để phòng chữa biến chứng võng mạc do tiểu đường? 145. Làm gì để bảo vệ cặp mắt của bệnh nhân tiểu đường? 146. Cách phòng chữa tiểu đường cho người già. 147. Bệnh nhân tiểu đường cao tuổi chữa trị tiểu đường bằng cách uống hạ đường như thế nào? 148. Khi bệnh nhân tiểu đường cao tuổi uống insulin để chữa bệnh thì nên chú ý những điểm nào? 149. Bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi sử dụng insulin như thế nào? – 150. Ngộ độc axit ketonic mang tính tiểu đường sẽ phát triển ra sao? 151. Khi bị ngộ độc axit ketonic mang tính tiểu đường thì áp dụng những biện pháp chữa trị chủ yếu nào? 152. Cách phòng ngừa ngộ độc axit ketonic mang tính chất tiểu đường. 153. Những điểm cơ bản khi chữa trị hôn mê tăng áp lực thẩm thấu. 154. Cách phòng chữa hôn mê tăng áp lực thẩm thấu. 155. Cách phòng ngừa hạ đường trong máu. 156. Cách ngăn ngừa hạ đường huyết cho bệnh nhân tiểu đường cao tuổi. Chương 6. Chữa trị tiểu đường thông qua ăn uống. 157. Vì sao phi kiểm soát ăn uống đối với bệnh nhân tiểu đường? 158. Khống chế ăn uống đối với bệnh nhân tiểu đường có gây ảnh hưởng đến sức khỏe không? 159. Khi chữa tiểu đường bằng insulin có cần khống chế ăn uống nữa không? 160. Đối với bệnh nhân tiểu đường gầy yếu thì khống chế ăn uống như thế nào? 161. Khống chế ăn uống đối với bệnh nhân tiểu đường cao tuổi như thế nào? 162. Ăn uống ra sao đối với bệnh nhân tiểu đường nhỏ tuổi? 163. Vì sao bệnh nhân tiểu đường béo phì phải giảm béo? 164. Cách giảm béo cho bệnh nhân tiểu đường béo phì như thế nào? 165. Kiểm soát ăn uống có phải chỉ hạn chế bữa chính thôi không? 166. Tổng nhiệt lượng hàng ngày cần thiết cho bệnh nhân tiểu đường là bao nhiêu? 167.
3 loại chất bổ dưỡng chủ yếu cho bữa ăn hàng ngày chiếm tỷ lệ bao nhiêu? 168. Bố trí thực đơn cho bệnh nhân tiểu đường như thế nào? 169. Cách tính toán đơn giản thực đơn chữa trị tiểu đường như thế nào? 170. Vì sao bệnh nhân tiểu đường cần ăn thức ăn nhiều xơ sợi? Những loại thức ăn nào nhiều xơ sợi? 171. Vì sao phải hạn chế bệnh nhân tiểu đường uống rượu? 172. Có cần hạn chế dầu thực vật đối với bệnh nhân tiểu đường không? 173. Cholesterol ảnh hưởng ra sao đối với cơ thể? Những loại thức ăn nào chứa nhiều cholesterol? 174. Bệnh nhân tiểu đường có được ăn hoa quả không? Những loại hoa quả nào chứa nhiều đường? 175. Nên cho bệnh nhân tiểu đường ăn những món thay đồ ngọt nào? 176. Cách cho bệnh nhân tiểu đường ăn uống ra sao để khống chế cảm giác đói? 177. Vì sao bệnh nhân tiểu đường không được ăn nhiều đường? 178. Ceton có chữa được bệnh tiểu đường không? 179. Thế nào là đơn vị chuyển đổi thực phẩm? 180. Đơn vị chuyển đổi thực phẩm thông thường bao gồm những nội dung gì? Chương 7. Phương pháp chữa trị bằng thể dục đối với bệnh nhân tiểu đường. 181. Liệu pháp vận động mang ý nghĩa gì? 182. Bệnh nhân tiểu đường chọn lựa phương pháp vận động nào phù hợp với mình? 183. Trong trường hợp nào bệnh nhân tiểu đường không nên rèn luyện thể thao? 184. Khi ứng dụng cách chữa trị bằng vận động cần chú ý những vấn đề gì? 185. Người tiểu đường bị biến chứng mau mạch khi hoạt động cần chú ý những điểm nào? 186. Người tiểu đường bị biến chứng xơ cứng động mạch khi hoạt động cần chú ý những điểm nào? 187. Rèn luyện khí công có tác dụng ra sao đối với bệnh nhân tiểu đường? Chương 8. Chữa trị tiểu đường bằng cách uống thuốc hạ đường huyết. 188. Có những loại thuốc hạ đường huyết nào? 189. Thuốc uống hạ đường huyết sulfonylurea có những tác dụng cơ lý chủ yếu gì? 190. Hiện nay thường sử dụng các loại thuốc hạ đường huyết sulfonylurea nào? Nó có những đặc điểm gì? 191. Bệnh nhân tiểu đường loại nào không thích hợp sử dụng thuốc hạ đường dạng sulfonylurea? 192. Bệnh nhân tiểu đường loại nào thích hợp sử dụng thuốc hạ đường dạng sulfonylurea? 193. Nếu uống thuốc sulfonylurea lâu dài, liệu thuốc có bị mất hiệu lực không? 194. Dùng thuốc hạ đường dạng sulfonylurea nếu xuất hiện tụt đường huyết thì nên xử trí như thế nào? 195. Thuốc hạ đường dạng sulfonylurea gây ra những tác dụng phụ độc hại nào? 196. Trong những trường hợp nào cần thận trọng khi dùng thuốc dạng sulfonylurea? 197. Những loại thuốc nào có tác dụng đối kháng với sulfonylurea? 198. Những loại thuốc nào có tác dụng tăng cường khả năng giảm hàm lượng đường của sulfonylurea? 199. Bệnh nhân tiểu đường nữ đang mang thai có thể uống sulfonylurea không? 200. Nắm thời gian và liều lượng khi uống sulfonylurea như thế nào? 201. Sử dụng loại thuốc hạ đường ưu gián đường để chữa trị bệnh tiểu đường như thế nào? 202. Thuốc diamistron có những đặc điểm gì? 203. Thuốc chữa trị tiểu đường diamistron thích hợp với dạng bệnh nhân nào? Dạng bệnh nhân nào không nên sử dụng? 204. Sử dụng thuốc diamistron để chữa trị bệnh tiểu đường như thế nào? 205. Thuốc diamistron có những tác dụng phụ nào? 206. Thuốc chữa tiểu đường Migrai có những ưu điểm gì? 207. Uống Migrai theo cách nào? 208. Thuốc Migrai có những tác dụng phụ nào? 209. Thuốc chữa tiểu đường Tansibin có những ưu điểm gì, uống như thế nào? Ghi chú. Tansibin, phiên âm theo tiếng Trung là đường thích bình. 210. Thuốc hạ đường dạng biguanidinic gồm những loại nào? 211. Tác dụng cơ lý chủ yếu của thuốc chữa bệnh tiểu đường dạng biguanidinic là gì? 212. Thuốc hạ đường biguanidinic thích hợp với những triệu chứng bệnh nào?